sẽ phá chân cái nó mà mà villa đâu mà Việt Nam stop long sơ thế là Eco mà lớn là Eco stop long sơ đấy đây nó lớn ăn cái này ô nó khổ mà cho nó khổ mà lấy tất khổ mà mẹ nó thì con xe này bắt giờ sai cao rồi sai cao vậy chẳng trong phòng của mọi cái tấn rồi mấy người thường tầm vào lại đạp ông tại này xây mua bên kia con quan cáp ra làm khởi dương cà phê mấy thứ ấy có ta cái bương đậu đã ta cái bương trong còn tháng sai một tháng không tháng nhà này còn bán cam cái này là bán hơi chế nhà này bạc như này ô cọp với lại spiên slong mà cái bạc spiên nó nhom thừa anh họ tuông nọ đây đặt đai vậy nhặt đai slong trong nhóm ta thọ ở tật lịch bài bạc tích bài dầu chủ được ngon gốc bao này nó chào Việt Nam nọ chọc tòng mùi nó về ra là đạp cột mùi nhổ
chơi sao này bạn mọi tranh toàn tranh bạn mua bao có bị mua vài cho được trong tranh đai cho nó lại đang cối đâm nước chán qua bằng cối bằng ba à cối không mọi đánh tranh là càng này chơi chán mà chứ thốn mới thứ tam con cho tiền vô dương trước cái bán này đào cắm thấy không cắm đi con cắm đi dạ nó có là bom rồi alo ba hai cây to lại nó ba bên trong đó nó lưng nhà con gái này mò bán mau nó đây ham à nó hết vì sợ tụi mình chỉ hòa phong chứ với tam lá nó bị o hơi rồi bán cho bên này bên từ chân này pha phải khơi hai phu hai mông cái tức kẹt đi có được phọc Tiền nè. tức mốc rồi vẫn là lắng tầm pan rồi nữa bán chúng ta còn đào mưa không tham còn bài ra nữa bàn cho xe thằng tới hoặc lại bây giờ bạc vào quá nạp chứ, bón đó, được còn thôi hết.